Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mình mời các bạn đến thăm thành phố Hàng Châu nhé. 女士们、先生们，欢迎您乘坐本次列车。列车运行前方到站是杭州东站。Ladies and gentlemen, welcome to take this train. The next stop is Hangzhou Dong Railway Station. Chắc hẳn chúng ta đều thuộc nằm lòng câu nói trên trời có thiên đàng, dưới đất có Tô Hàng Nhị Châu. Nếu đã từng đến Tô Châu thì bạn cũng đừng bỏ lỡ Hàng Châu nhé. Với cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp cùng với nền văn hóa cổ kính đan xen hiện đại, nơi đây được mệnh danh là một trong những thành phố đáng sống nhất Trung Quốc. Hãy cùng mình tìm hiểu kinh nghiệm du lịch Hàng Châu để biết vì sao nơi đây lại trở thành điểm đến mơ ước của đông đảo du khách thập phương nhé. Thành phố Hàng Châu nằm ở vùng đồng bằng châu thổ sông Trường Giang, là một trong 7 thủ phủ của tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc. Nằm cách Thượng Hải 180 km, Hàng Châu nằm trong top những thành phố phát triển trọng tâm được chính phủ ưu tiên. Phía tây Hàng Châu tiếp giáp với vùng núi của tỉnh An Huy. Thành phố được xây dựng bao quanh mặt phía đông cạnh vịnh Hàng Châu và phía bắc của Tây Hồ. Từ thời vua Tùy Văn Đế, nơi đây chính thức là điểm đầu nguồn phía nam của kênh đào nhân tạo Đại Vận Hà. Điểm cuối ở phía bắc khi kênh đào được hoàn thành, đó chính là Bắc Kinh. Ngược dòng lịch sử thì nơi đây là một trong 7 cố đô của Trung Quốc. Hàng Châu lần đầu tiên trở thành kinh đô của một vương triều khi vua nước Ngô Việt quyết định đóng đô tại đây trong thời kỳ Ngũ Đại Thập Quốc. Lúc bấy giờ, Hàng Châu có tên là Tây Phủ và là một trong 3 trung tâm văn hóa chính của miền Nam Trung Quốc, bên cạnh Nam Kinh và Thành Đô. Ngoài ra, diện tích thành phố trải dài phía chính bắc dọc theo con sông Tiền Đường, là dòng sông lớn nhất của tỉnh Chiết Giang. Sông chảy ra vịnh Hàng Châu, một vịnh biển nước sâu rất quan trọng đối với giao thương và vận chuyển hàng hóa của Trung Quốc với thế giới. Chính vì lợi thế đó mà Hàng Châu đã trở thành trung tâm kinh tế thịnh vượng từ rất sớm. Ngành công nghiệp vận chuyển hàng hóa, đường sông, đường biển ở Hàng Châu đã được phát triển từ rất lâu đời.
Do đây là một trong những thành phố du lịch nổi tiếng, nên kéo theo tốc độ phát triển kinh tế ở Hàng Châu cũng là một trong những thành phố điển hình. Thành phố được quy hoạch rất bài bản, từ giao thông, cầu, đường, những công viên, trung tâm giải trí, quảng trường để phục vụ cho du lịch. Thậm chí những tòa nhà cao tầng đều được thiết kế theo một chuẩn mực chung. Đêm xuống những tòa nhà cao tầng dọc con sông Tiền Đường, bắt đầu những màn biểu diễn ánh sáng, khiến thành phố trở nên lộng lẫy soi mình xuống dòng sông lớn. Điều đặc biệt ở những tòa nhà này là có cùng trung tâm điều khiển, ánh sáng được đồng bộ cùng nhau, phối hợp nhịp nhàng trên nền những bài nhạc, khiến cho cả thành phố trở nên một màn hình trình chiếu đèn LED vô cùng to lớn. Hàng Châu là địa điểm tham quan du lịch nổi tiếng và hấp dẫn khi sở hữu những cảnh quan thơ mộng, nhẹ nhàng. Khiến cho du khách không nỡ rời chân chính là Tây Hồ, một trong những địa điểm mà mọi người đều muốn đến tham quan khi dừng chân ở Hàng Châu. Tây Hồ là một hồ nước ngọt nổi tiếng nằm về phía tây của thành phố Hàng Châu. Hồ được chia ra làm 3 phần bởi 3 con đê ngăn cách là đê Tô, đê Bạch và đê Dương Công. Trong hồ có một ngọn núi thấp gọi là Cô Sơn và 3 ốc đảo nhỏ
lần lượt tên là Hồ Tam Đình, Tiểu Doanh Châu và Nguyễn Công Đôn. Trên mặt sau của tờ tiền mệnh giá 1 nhân dân tệ Trung Quốc có in hình một phong cảnh. Nơi đây chính là một góc nhìn của cảnh Tây Hồ. 3 cột đá có tên là Tam Đàn Ấn Nguyệt. Một trong 3 cột đá này dùng để làm thước đo, cũng như để điều tiết mực nước cao thấp ở trong hồ. Phía xa xa trên ngọn đồi chính là ngọn tháp Lôi Phong. Vẻ đẹp của Tây Hồ là một tuyệt tác của thiên nhiên, với 3 mặt núi nằm ngay cạnh khu phố cổ kính phía tây Hàng Châu. Mỗi một vị trí ngắm cảnh khác nhau, Tây Hồ mang đến nhãn quan du khách một mỹ cảnh riêng biệt. Ngoài ra, cảnh đẹp nơi đây còn bị ảnh hưởng bởi thời tiết của các mùa trong năm. Một năm có 4 mùa, Tây Hồ khoác lên mình một chiếc áo riêng mang nét đẹp đặc trưng của khí hậu từng mùa, khiến cho tâm tư, tình cảm của người viễn cảnh cũng phải thay đổi để hòa mình cùng đất trời nơi đây. Mặc dù là một thành phố hiện đại, nhưng nhịp sống của người dân ở Hàng Châu không quá xô bồ và hối hả so với những thành phố lớn khác. Người dân nơi đây rất biết cách tận hưởng những điều tuyệt vời mà thiên nhiên đã mang lại cho họ. Cũng chính vì thế mà Hàng Châu trong suốt 14 năm liền luôn đứng top 1 trong danh sách bình chọn là thành phố hạnh phúc nhất Trung Quốc. Du thuyền viễn cảnh Tây Hồ là một thú vui thi vị cho du khách khi đến đây. Nếu là một cặp đôi đang yêu nhau thì điều đó lại càng thêm tuyệt vời. Hoặc chỉ đơn giản là ngồi xe bus, đạp xe hoặc tản bộ quanh hồ, ngắm cảnh hồ nước mênh mông hữu tình và ngắm cảnh hoàng hôn, mặt trời đang khuất mình xuống mặt hồ nước cũng là một trải nghiệm tuyệt vời và đáng nhớ.
những con đường ven Tây Hồ có đoạn trồng rất nhiều hoa đào, hoa mai. Mùa xuân những cánh hoa bay theo gió khắp các con đường. Có đoạn thì trồng nhiều cây ngân hạnh. Mùa thu hàng cây ngân hạnh chuyển lá vàng rực. Có đoạn thì trồng nhiều cây liễu, một loại cây của 4 mùa. Những cành liễu rủ mình xuống mặt hồ để cho gió đông đưa, như một tấm rèm xanh mềm mại. Du khách cũng có dịp xem những show diễn hoành tráng được dàn dựng bởi những đạo diễn nổi tiếng. Những show diễn tái hiện lại cảnh sinh hoạt thường nhật của người dân trong quá khứ, những trích đoạn tuồng tích hoặc những câu chuyện tình cổ, vân vân.
ở mỗi một thành phố du lịch nổi tiếng hầu như đều có sự tồn tại của những ngôi chùa, những ngôi tháp cổ kính. Mỗi nơi lại có một câu chuyện riêng cùng với kiến trúc độc đáo khác nhau, mang theo bản sắc của khu vực, của từng vùng đất, cũng như chịu sự ảnh hưởng trong phong cách xây dựng từ các triều đại trong lịch sử. Tất cả đều tồn tại hàng ngàn năm qua, cũng là nhân chứng lịch sử, chứng kiến bao lần binh biến, thế sự đổi thay. Bên cạnh những ngôi chùa mang kiến trúc đặc trưng, những ngôi tháp cổ mang giá trị phong thủy, thì nơi đây còn tồn tại những ngôi miếu, đền thờ những nhân vật có thật trong lịch sử. Hầu hết những vị này đều là những anh hùng, những danh tướng lúc đương thời có công với đất nước. Việc thờ cúng họ không phải để tôn vinh họ trở thành thần, mà chỉ để tưởng nhớ những người có công, cũng như đề cao những đức tính cao đẹp của tiền nhân với hậu thế sau này, như trung, hiếu, nghĩa, nhân, dũng, trí, tín, vân vân. Điển hình là điện thờ danh tướng Nhạc Phi, có tên là Nhạc Vương Miếu, một vị võ tướng nổi tiếng trong lịch sử đã đi vào trong tiểu thuyết, văn chương và cả phim ảnh. Nơi đây được du khách và người dân địa phương thường xuyên lui tới. Ngoài ra, nơi đây còn có mộ thất của Võ Tòng, tức Võ Nhị Lang, người đã tay không đánh hổ trên đồi Cảnh Dương. Y cũng là một trong 108 vị anh hùng Lương Sơn Bạc. Chắc hẳn ai đã từng đọc tiểu thuyết Thủy Hử cũng biết vị anh hùng này. Đến Hàng Châu, bạn cũng đừng quên đến thăm những cổ trắng. Du khách sẽ không thể cưỡng lại sự thu hút bởi những dòng kênh êm đềm, những dãy nhà cổ bên sông, cùng những cây cầu đá uốn cong. Không chỉ có lối kiến trúc mê hoặc, Cổ Trắng còn có những làng nghề truyền thống như làng cổ, làng văn hóa, làng ẩm thực, thu hút được rất nhiều khách tham quan. Điển hình là Ô Trắng, một thị trấn sông nước thuộc tỉnh Chiết Giang, là một trong danh sách những giang nam cổ trắng đẹp nhất ở Trung Quốc. Đoạn đường từ Hàng Châu đến Ô Trắng cũng bằng khoảng cách từ Ô Trắng đến Tô Châu. Nơi đây được coi như là một cổ trắng giao thoa giữa Tô Châu và Hàng Châu.
Ô Trấn được xây dựng và chịu ảnh hưởng từ triết lý Nho giáo cũng như tính thẩm mỹ của Trung Hoa cổ đại, với tiểu kiều, lưu thủy, nhân gia. Hàm ý là cổ trắng với những cây cầu nhỏ, phía dưới là dòng nước chảy tượng trưng cho sự hanh thông, cũng như những ngôi nhà được xây sát bên mé nước. Từ trong nhà có thể nhìn ra dòng sông nước chảy hiền hòa và có thể ngắm nhìn cảnh bốn mùa thay đổi trước mắt. Ô Trấn không bị thương mại hóa bởi du lịch quá nhiều. Người dân nơi đây vẫn sống, sinh hoạt và làm việc bình thường, giản dị như hàng ngàn năm qua. Hàng Châu là vùng Giang Nam thuộc khu vực ôn đới, có khí hậu bốn mùa rõ rệt, nhiệt độ trung bình hàng năm khoảng 16 độ C. Mùa xuân từ tháng 2 đến tháng 8, đây cũng là thời điểm thu hút khách du lịch. Đến Hàng Châu vào thời gian này, bạn như lạc vào xứ sở của hàng ngàn loài hoa. Người dân ở Hàng Châu
rất thích đi cắm trại. Những dịch vụ cắm trại hầu như đều có góc nhìn ra Tây Hồ. Ven hồ là những ngọn đồi nhỏ, có những khu vườn, sơn trang trồng rất nhiều hoa và cây cảnh, bên cạnh những suối nước, hồ ao tự nhiên. Khắp thành phố Hàng Châu, dọc những con đường, vỉa hè, khu vườn, công viên, bờ hồ, mỗi nơi đều nhìn thấy rất nhiều loài hoa khác nhau đang đua nở, khiến cho du khách thích thú, mải mê, ngắm nhìn rồi đắm mình trong những thảm hoa mênh mông. Mùa thu và mùa đông bắt đầu từ tháng 8 đến khoảng tháng 2 năm sau. Điểm đặc trưng của khí hậu mùa này là những trận mưa ngâu tầm tã kéo dài. Nếu bạn đến thăm những thị trấn cổ vào mùa này, khung cảnh cổ trấn như chìm vào một màn nước mờ tịch, cảm giác đượm buồn rất khó tả. Có những khu vực mùa đông đỉnh điểm còn có tuyết rơi trắng xóa cả một vùng. Vừa rồi là những nơi mà mình đã tham quan trong chuyến du lịch đến thành phố Hàng Châu. Còn rất nhiều địa danh du lịch thú vị khác ở Trung Quốc mà mình chưa có dịp đến thăm. Mình sẽ tiếp tục khám phá trong thời gian tới. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn các bạn đã xem video, like, share cũng như là theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.